xoay, cứ mỗi phút giây lại càng bay lên cao. Dường như với tới muôn đám mây đang hoài trôi lững lờ, những ngọn đèn đường thêm nhỏ bé, đã thiên đường ngàn sao lấp lánh, đã bầu trời giờ chỉ riêng cho anh và em. Rồi bàn tay khẽ nắm lấy nhưng vô tình không ai thấy. Rồi lòng anh khẽ ấm áp như ly cà phê xưa. Ngồi bên em mà tim bối rối, thời gian ơi đừng trôi nhanh quá, để anh giữ lấy từng phút giây được bên em. Và anh chỉ muốn nhìn em mãi thôi, cứ anh ngô hiền như anh chẳng, chỉ là do ánh mắt một người làm cho